Làm thế nào để khiến đàn ông yêu say đắm bạn ngay lập tức? 99% phụ nữ không biết. Có bao giờ bạn tự hỏi, tại sao người phụ nữ ấy chẳng cần cố gắng, chẳng cần gợi cảm, chẳng cần chiều chuộng, mà vẫn khiến đàn ông yêu đến mức không dám rời xa? Còn bạn, sau bao nhiêu cố gắng, bao nhiêu thay đổi, bao nhiêu hy sinh, vẫn không giữ được một người ở lại? Đừng vội buồn, vì sự thật là đàn ông không yêu vì bạn hoàn hảo. Họ yêu vì ở bên bạn, họ cảm thấy bình yên. Và cảm giác đó không đến từ son phấn, không đến từ ngoại hình, cũng không đến từ những kỹ năng giữ chân đàn ông ngoài kia. Cảm giác ấy chỉ xuất hiện khi bạn thật sự đủ đầy từ bên trong. Khi bạn biết cách sống đúng với mình, khi bạn biết giữ giá trị mà không cần lên tiếng, khi bạn học được cách dịu dàng nhưng không yếu đuối, bước lùi mà không đánh mất phẩm giá. Video này không dạy bạn cách khiến đàn ông đuổi theo. Nó sẽ chỉ bạn cách trở thành người phụ nữ mà một người đàn ông tử tế, nếu đã yêu, sẽ không bao giờ dám đánh mất. Nếu bạn đang muốn yêu một cách sâu sắc, tử tế và xứng đáng, hãy ở lại đến cuối. Có thể bạn sẽ không còn cần phải theo đuổi ai nữa, vì chính bạn đã trở thành lý do để người khác tiến về phía mình. Như thường lệ, trước khi bắt đầu, tôi mong bạn hãy nhấn thích video này để tiếp thêm động lực cho tôi lan tỏa những giá trị ý nghĩa về cuộc sống. Nếu bạn muốn nhận thêm những nội dung bổ ích, đừng quên đăng ký và bật thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Nếu bạn thấy chủ đề này thú vị, hãy để lại số 1 trong phần bình luận. Nếu bạn muốn tôi cải thiện nội dung hơn, hãy bình luận để tôi biết nhé. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu thôi nào. 1. Hãy ngừng gây ấn tượng. Thay vào đó, hãy sống đúng với giá trị bản thân. Trong một thế giới mà ai cũng vội vàng muốn được chú ý, người phụ nữ thường bị cuốn vào áp lực phải nổi bật. Nhiều người dốc sức học cách nói chuyện hấp dẫn, ăn mặc hợp mốt, cư xử đúng chuẩn để ghi điểm với người đàn ông mình thích. Nhưng càng cố gắng để gây ấn tượng, ta lại càng dễ đánh mất điều làm nên sức hút đích thực. Sự an nhiên, sâu sắc và chân thành của chính mình. Người đàn ông trưởng thành không yêu bạn vì bạn tỏ ra thú vị. Họ yêu bạn khi bạn sống thật, không gồng lên để được yêu. Họ bị thu hút không phải bởi vẻ ngoài, mà bởi cảm giác khi ở bên bạn. Cảm giác nhẹ nhõm, gần gũi, không cần phòng bị, không cần diễn xuất. Và cảm giác ấy chỉ đến khi bạn thật sự sống đúng với giá trị bên trong mình. Khi một người phụ nữ biết mình đang sống vì điều gì, tin vào điều gì và không cần chứng minh điều đó với ai, cô ấy tự nhiên tỏa ra một sức hút rất riêng. Không ồn ào, không kêu gọi, nhưng đủ để người khác muốn ở lại lâu hơn, muốn hiểu cô nhiều hơn. Bởi sự thu hút đích thực không nằm ở những gì bạn làm ra vẻ, mà ở những điều bạn giữ được trong im lặng. Vì thế, thay vì luôn tự hỏi, anh ấy có thấy mình thú vị không? Hãy thử đặt lại một câu hỏi giản dị mà sâu sắc hơn. Mình có đang sống đúng với điều mình tin không? Câu trả lời ấy, nếu đủ chân thành, sẽ dẫn bạn đến một phiên bản tốt đẹp hơn của chính mình. Không cần cố gắng gây ấn tượng, cũng không sợ bị lãng quên. Bạn có thể bắt đầu bằng những việc nhỏ, nhưng có sức thay đổi lâu dài. Mỗi sáng thức dậy, dành ít phút viết vài dòng cảm xúc. Điều gì khiến bạn biết ơn, điều gì hôm qua bạn làm đúng, dù chỉ là lắng nghe một người thân trong im lặng. Hãy chọn đọc một cuốn sách không để trở nên thông minh hơn trong mắt ai đó, mà chỉ để hiểu mình rõ hơn, tĩnh lại hơn. Và hãy tập nói ra điều bạn tin, dù giản dị nhưng xuất phát từ lòng tử tế, thay vì nói những điều người khác muốn nghe. Khi bạn sống đúng với chính mình, bạn sẽ nhận ra, hóa ra ta không cần tỏa sáng để ai đó chú ý. Vì chính sự bình lặng, giản dị nhưng kiên định của bạn đã là ánh sáng rất riêng trong mắt người xứng đáng. 2. Muốn đàn ông gắn bó, nội tâm bạn phải vững như ngọn núi. Có những người phụ nữ chỉ cần ngồi im lặng cũng khiến người đối diện cảm thấy bình yên. Không cần nói nhiều, không cần thể hiện, không cần làm quá. Sự hiện diện của họ như một ngọn núi, đứng yên đó, vững vàng và không bị lay động bởi những cơn gió bên ngoài. Đó là khí chất không đến từ vẻ ngoài, mà từ chiều sâu của nội tâm đã được tu dưỡng mỗi ngày. Người đàn ông khi yêu, đôi khi không cần người phụ nữ giỏi lý luận hay sắc sảo trong lời nói. Họ cần một nơi trốn có thể trở về, một người đủ dịu dàng để an ủi và đủ vững vàng để không bị cuốn theo cảm xúc bồng bột. Và để có được điều ấy, bạn cần học cách làm chủ tâm trí mình trước tiên. Nội tâm vững không có nghĩa là bạn không bao giờ buồn, mà là bạn biết cách không để nỗi buồn kéo bạn trôi đi, không phản ứng vội vàng trước lời trách móc, không sụp đổ vì một ánh mắt lạnh lùng. Bạn biết cảm nhận,
biết thở chậm lại và chọn hành xử bằng sự hiểu biết chứ không phải bằng sự tổn thương. Nếu bạn thường cảm thấy dễ bị cuốn theo cảm xúc, dễ nóng giận, dễ thất vọng vì người khác, hãy bắt đầu bằng một việc đơn giản nhưng rất hiệu nghiệm, thiền. Không cần ngồi hàng giờ, chỉ cần mỗi tối, trước khi ngủ, tắt hết tiếng ồn, ngồi thẳng lưng, nhắm mắt và quan sát hơi thở ra vào trong 5 phút. Lúc đầu sẽ khó, nhưng nếu bạn kiên trì, tâm bạn sẽ tĩnh lại và bạn sẽ bắt đầu cảm nhận được sự vững vàng như gốc cây lâu năm. Ngoài ra, hãy thực hành viết nhật ký cảm xúc. Không phải để than vãn, mà để hiểu chính mình. Viết ra điều khiến bạn bối rối hôm nay, điều bạn muốn phản ứng lại nhưng đã chọn im lặng, điều bạn đang học cách buông bỏ. Khi bạn xây được một nội tâm ổn định, bạn sẽ không còn bị tổn thương bởi những điều nhỏ nhặt. Bạn sẽ không gào thét khi ai đó rời đi, không hoảng loạn khi một mối quan hệ gặp sóng gió. Và chính điều đó mới là thứ khiến đàn ông thật sự muốn gắn bó lâu dài. Vì bên bạn, họ cảm thấy an toàn, điều mà không phải ai cũng cho được. 3. Dịu dàng không phải là yếu đuối, mà là nghệ thuật mạnh mẽ trong im lặng. Có người cho rằng, để được tôn trọng, phụ nữ phải sắc sảo, phải lý luận giỏi, phải phản ứng kịp thời trong mọi tình huống. Nhưng có những người phụ nữ chẳng cần lên tiếng quá nhiều, chẳng cần thể hiện bản thân sắc bén, vẫn khiến người đàn ông bên cạnh nể trọng đến lặng người. Họ làm điều đó bằng một phẩm chất tưởng như mềm, nhưng lại vững như thép, dịu dàng. Dịu dàng không phải là sự chịu đựng vô lý, cũng không phải là thái độ nhu nhược để được yêu. Người phụ nữ dịu dàng thật sự là người biết khi nào nên nói và khi nào nên im lặng, biết khi nào cần lùi lại một bước để giữ hòa khí và khi nào cần kiên định để giữ giá trị. Có một sức mạnh thầm lặng trong sự dịu dàng. Nó không gào thét, không đối đầu, nhưng khiến người khác phải tự nhìn lại mình. Một người phụ nữ có thể ngồi xuống, lắng nghe, không ngắt lời, không phản ứng bốc đồng, chính là người đang mang trong mình nội lực sâu thẳm. Bởi chỉ khi ta đủ hiểu mình, ta mới có thể hiểu người và chọn cách hành xử không làm tổn thương cả hai. Để rèn luyện được sự dịu dàng ấy, bạn cần bắt đầu từ việc trì hoãn phản ứng. Khi ai đó nói lời khiến bạn tổn thương, đừng vội đáp trả. Hãy hít thở chậm 3 lần. Hãy tự hỏi, mình đang nói điều này vì muốn giải quyết hay chỉ vì đang tổn thương? Thay vì tranh cãi, hãy chọn giữ im lặng một lúc, không phải để chịu đựng, mà để hồi tâm. Nhiều khi, sự im lặng là món quà tốt nhất dành cho cả hai người. Một cách khác để nuôi dưỡng sự dịu dàng là ghi nhớ mỗi ngày một câu nói nhẹ nhàng, có chiều sâu. Ví dụ, người mạnh mẽ không phải là người lớn tiếng, mà là người giữ được bình yên khi người khác mất kiểm soát. Hãy để những câu chữ ấy thấm vào tâm trí bạn mỗi sáng, như một tấm gương soi lại chính mình. Và sau cùng, hãy tự hỏi, mình muốn là người khiến người khác thắng trong tranh luận, hay khiến họ muốn được đối thoại nhiều hơn? Nếu bạn chọn vế sau, thì dịu dàng chính là cánh cửa dẫn đến sự trưởng thành trong mối quan hệ. Người phụ nữ có thể giữ được sự mềm mại trong những lúc lòng mình dậy sóng, chính là người khiến đàn ông vừa nể trọng, vừa muốn được bảo vệ. Bởi anh ta biết, cô ấy không yếu đuối, chỉ là cô chọn cách mạnh mẽ bằng sự lặng lẽ của trái tim. 4. Giữ khoảng cách, không phải để kiêu mà để giữ giá trị. Một người phụ nữ biết giữ khoảng cách không phải vì cô kiêu kỳ, mà vì cô trân trọng chính mình. Cô không xuất hiện quá nhiều, không nhắn tin quá thường xuyên, không dâng tặng sự quan tâm của mình một cách tùy tiện. Bởi cô hiểu rằng, điều gì dễ có được thì cũng dễ bị xem thường. Trong tình cảm, đàn ông thường bị hấp dẫn bởi những gì họ phải chinh phục. Nhưng sự chinh phục ở đây không nằm trong trò chơi kéo đẩy, mà là cảm giác rằng người phụ nữ ấy có giá trị riêng, không phải ai cũng dễ dàng chạm tới. Và chính vì thế, họ sẵn sàng bước chậm lại, lắng nghe nhiều hơn và nghiêm túc hơn trong hành trình đến gần bạn. Người phụ nữ giữ khoảng cách đúng lúc là người không chạy theo, nhưng cũng không làm cao, không khép lòng, nhưng cũng không buông lòng quá sớm. Cô chọn cách đi chậm để nhìn sâu, chọn cách xuất hiện đúng lúc, đúng người và đúng lý do. Sự hiện diện của cô không là điều đương nhiên, mà là điều có chọn lọc, và chính điều đó khiến người khác trân trọng cô hơn. Nếu bạn muốn bắt đầu học cách giữ khoảng cách một cách tinh tế, trước hết hãy biết nói không với những lời mời không cần thiết. Không phải mọi cuộc gặp gỡ đều phải tham gia. Không phải mọi tin nhắn đều cần trả lời ngay lập tức. Thay vì để người khác chi phối thời gian của bạn, hãy ưu tiên thời gian cho bản thân, học một điều mới, chăm sóc sức khỏe,
hoặc chỉ đơn giản là dành thời gian tĩnh lặng để suy ngẫm. Bạn cũng có thể thực hành việc không chia sẻ tất cả mọi chuyện cá nhân quá sớm. Trong những mối quan hệ mới, hãy giữ lại cho mình một khoảng trời riêng, không phải để giấu giếm, mà để nuôi dưỡng. Điều gì càng sâu, càng nên lặng. Điều gì càng quý, càng cần giữ gìn. Người đàn ông yêu bạn thật sự sẽ không bỏ đi chỉ vì bạn không vồn vã. Trái lại, anh ta sẽ cảm nhận được rằng, để được bước sâu vào thế giới của bạn, anh cần xứng đáng. Và anh sẽ học cách nghiêm túc hơn, trưởng thành hơn. Bởi vì bạn không phải là điều dễ có, bạn là điều đáng để giữ. 5. Yêu bản thân đúng cách, không phô trương, không ích kỷ. Người phụ nữ biết yêu bản thân đúng cách, luôn tỏa ra một thứ ánh sáng riêng, không chói lóa nhưng khiến người khác phải ngoái nhìn. Họ không cần nói nhiều về bản thân, không cần chứng minh rằng mình đang sống hạnh phúc. Bởi chính cách họ bước đi, cách họ lựa chọn, cách họ im lặng đúng lúc, đã nói lên tất cả. Yêu bản thân không phải là mua sắm thật nhiều, cũng không phải là bỏ mặc thế giới chỉ để lo cho mình. Yêu bản thân cũng không có nghĩa là tự cho mình quyền làm tổn thương người khác chỉ vì mình cần được yêu, mà là biết lắng nghe chính mình một cách nghiêm túc, biết chăm sóc bản thân như cách mình chăm sóc một người thân quý giá nhất. Người phụ nữ biết yêu bản thân sẽ không vội vàng chạy theo một người đàn ông chỉ vì sợ cô đơn. Cô hiểu rằng có lúc phải ở một mình, có lúc phải im lặng, có lúc phải lùi bước để lắng nghe, để chữa lành, để trở nên đầy đặn từ bên trong. Chính sự đầy đặn ấy khiến cô không còn cần ai đến để lấp đầy. Bạn có thể bắt đầu bằng những điều rất đơn giản. Mỗi ngày hãy dành ra ít nhất 30 phút để chăm sóc cơ thể. Tập một bài yoga nhẹ, đi bộ trong công viên, uống một ly nước ấm thay vì cà phê vội. Đó không chỉ là chăm sóc sức khỏe, mà còn là cách bạn cho mình sự trân trọng. Hãy chọn cho mình một khoảng thời gian trong tuần, tắt điện thoại, rời khỏi mạng xã hội, pha một ấm trà, mở một bản nhạc êm dịu và chỉ ngồi với chính mình. Không cần làm gì, chỉ để cảm nhận sự hiện diện của bạn là đủ đầy, là yên tĩnh, là an toàn. Và quan trọng hơn hết, hãy tập cách đối xử tử tế với chính mình trong lời nói và suy nghĩ. Đừng tự chê trách khi bản thân mắc lỗi. Đừng so sánh mình với người khác. Hãy nhắc mình mỗi ngày rằng tôi không cần phải hoàn hảo để được yêu. Tôi chỉ cần sống chân thành, trọn vẹn và biết tiến về phía tốt đẹp hơn. Người đàn ông yêu bạn thật sự sẽ không bị thu hút bởi một người luôn cần được khen ngợi. Họ bị hút về phía một người phụ nữ sống có trách nhiệm với thân, tâm, trí của mình. Người biết yêu mình đúng cách cũng là người biết yêu người khác bằng một trái tim đủ trưởng thành. 6. Người phụ nữ biết khi nào nên bước lùi, sẽ giữ được tình yêu lâu dài. Trong tình yêu, người ta thường nghĩ rằng để giữ được một người đàn ông, phụ nữ phải làm nhiều hơn, cố gắng nhiều hơn, giành lấy và níu giữ thật chặt. Nhưng sự thật là, tình yêu không bền vững nhờ việc nắm chặt, mà bền vững khi người phụ nữ biết khi nào cần thả lỏng. Có những lúc, bước lùi một bước không có nghĩa là thua cuộc, mà là để giữ lại điều quan trọng nhất, sự tôn trọng, sự bình an và sự thấu hiểu giữa hai người. Bởi không phải mọi điều đều cần phản ứng. Không phải mọi tổn thương đều phải nói ra ngay. Không phải mọi mong muốn đều cần được đáp ứng tức thì. Người phụ nữ trưởng thành không cần giành phần đúng trong mọi tranh cãi. Cô chọn sự điềm tĩnh thay vì cái tôi. Chọn giữ lại một mối quan hệ đẹp thay vì thỏa mãn cơn giận tức thời. Cô biết rằng có những lúc im lặng là cách bảo vệ tình yêu. Có những lúc rút lui là để người đàn ông có không gian trưởng thành, để bản thân có khoảng lặng hồi tâm. Bạn có thể rèn luyện điều này bằng cách quan sát chính mình trong những lúc bất an. Thay vì nói ngay khi tổn thương, hãy tập dừng lại. Viết ra cảm xúc vào một trang giấy, không gửi vội, không phân trần. Chờ cho đến khi lòng bạn nguôi lại, bạn sẽ thấy nhiều điều không cần lời giải thích, chỉ cần lòng vị tha. Mỗi tháng một lần, hãy dành cho mình một ngày tĩnh lặng, rời xa điện thoại, rời xa các mối quan hệ xô bồ, chỉ để hỏi lại một điều. Mối quan hệ mình đang giữ, có còn đang giúp mình lớn lên trong bình an không? Khi bạn có thể nhìn tình yêu như một dòng nước, lúc chảy, lúc lặng, lúc đầy, lúc vơi, bạn sẽ không còn cố kiểm soát, mà sẽ học cách giữ gìn. Người đàn ông không cần một người phụ nữ luôn tranh phần đúng. Anh ấy cần một người đủ thấu hiểu để không đẩy mọi chuyện đến đỉnh điểm. Và người phụ nữ ấy, khi biết bước lùi đúng lúc, không những giữ được tình yêu, mà còn giữ được giá trị của chính mình trong mắt người đàn ông ấy. Bạn thân mến,
Không cần tô vẽ bản thân đến mức quên đi chính mình. Không cần diễn vai người phụ nữ hoàn hảo đến mức mệt mỏi. Cũng không cần theo đuổi ai đến độ đánh rơi lòng tự trọng. Bởi người đàn ông thật sự đáng để yêu sẽ không bị cuốn hút bởi sự phô trương, mà bị chạm đến bởi sự đủ đầy lặng lẽ bên trong một người phụ nữ. Khi bạn ngừng chạy theo tình yêu, bạn bắt đầu thu hút nó. Khi bạn thôi tìm kiếm sự chú ý, bạn bắt đầu tỏa sáng một cách tự nhiên. Và khi bạn sống đúng với giá trị của mình, người xứng đáng sẽ tự khắc tìm đến, không phải để lấp đầy bạn, mà để cùng đồng hành với bạn trên một hành trình lâu dài, yên bình và sâu sắc. Tu dưỡng không phải là việc của một ngày, cũng không phải để làm hài lòng ai khác. Tu dưỡng là hành trình bạn âm thầm đi qua để mỗi ngày trở nên nhẹ hơn, sáng hơn và gần với chính mình hơn. Đó cũng chính là điều khiến bạn trở thành người phụ nữ khiến người khác không dám đánh mất, vì không dễ gì tìm lại được. Nếu hôm nay bạn bắt đầu, dù chỉ là một bước nhỏ, ngồi yên 5 phút với hơi thở, đọc một trang sách cho tâm mình sáng hơn, từ chối một cuộc hẹn không cần thiết để dành thời gian tự chăm sóc bản thân, thì đó đã là một bước tiến lớn trên con đường trở thành người phụ nữ khiến đàn ông yêu bằng cả trái tim. Và nếu bạn thấy bài chia sẻ này chạm được một phần nào đó trong trái tim mình, hãy đừng giữ nó lại riêng cho bản thân. Hãy chia sẻ đến những người phụ nữ quanh bạn, để cùng nhau, chúng ta trở thành những người phụ nữ đẹp từ bên trong, dịu dàng mà mạnh mẽ, biết yêu thương mà vẫn giữ được lòng tự trọng. Bởi khi bạn sống như một người phụ nữ có khí chất, bạn không cần theo đuổi tình yêu sẽ là thứ chủ động tìm về bên bạn. Quý vị thân mến, người phụ nữ sở hữu 3 vẻ đẹp nội tâm này sẽ luôn đón nhận phúc lành trong cuộc sống. Có một câu nói thấm đẫm triết lý: khi bạn đối diện với điều tốt đẹp nhất mà vẫn giữ được sự điềm tĩnh, và khi chạm mặt điều tồi tệ nhất mà không bị lay động tâm can, ấy là khi bạn đã đạt đến vẻ đẹp của một tâm hồn an nhiên. Với những người phụ nữ đã từng trải qua thăng trầm, vẻ đẹp không còn nằm ở sự nổi bật về ngoại hình hay tài năng, mà là sự trầm ổn trong tâm thái, thứ chỉ có thể được đúc kết từ kinh nghiệm sống và sự hiểu thấu bản thân. Họ không còn chạy theo những phán xét bên ngoài, mà dần biết buông những điều nên buông, giữ những điều xứng đáng. Trong sự yên ổn ấy, họ lặng lẽ tiến về phía trước, kiên định và không hề hoang mang trước những ngã rẽ của đời người. 1. Tự tin, buông bỏ mặc cảm, tìm lại chính mình. Nhà văn George Bernard Shaw từng nói, người có lòng tự tin có thể biến điều tầm thường thành kỳ diệu. Thật vậy, khoảnh khắc đẹp nhất của một người phụ nữ không nằm ở lớp trang điểm hay bộ cánh lộng lẫy, mà là lúc cô ấy ngẩng cao đầu với dáng vẻ thanh lịch và ánh mắt tự tin. Người phụ nữ tự ti thường sống trong mặc cảm, luôn cảm thấy mình không đủ tốt, luôn thu mình và e ngại. Họ cố gắng làm hài lòng người khác với hy vọng được yêu mến, nhưng càng như thế lại càng dễ bị coi thường. Khi bạn đánh mất giá trị bản thân, người khác cũng sẽ không nhìn bạn bằng ánh mắt trân trọng. Nhưng một người phụ nữ từng trải sẽ hiểu rằng, tự tin không phải là sự kiêu ngạo, mà là sự vững vàng nội tâm. Đó là khi cô ấy biết rõ mình là ai, mình muốn gì, và không cần sống theo tiêu chuẩn của bất kỳ ai khác. Cô ấy không cúi đầu để lấy lòng người khác, mà ngẩng cao đầu để sống đúng với bản thân mình. Người phụ nữ tự tin không cần so sánh mình với bất kỳ ai. Mỗi người là một đóa hoa riêng biệt, nở theo thời khắc của mình. Thay vì đố kỵ, họ học cách nắm bắt cơ hội để sống đúng đắn, tự do và có chiều sâu. Và chính khí chất ấy, sự tự tin không phô trương, sự điềm đạm không lạnh lùng, lại là thứ khiến họ trở nên cuốn hút theo năm tháng. Dù ở độ tuổi nào, họ vẫn có thể tỏa sáng một cách đầy sang trọng và khiến người khác phải ngoái nhìn. 2. Siêng năng, từ bỏ lười biếng, tự mình đổi thay số mệnh. Có câu thông minh là nhờ chăm chỉ, còn thiên tài là nhờ tích lũy. Đối với những người phụ nữ bình thường, ai cũng từng mang trong lòng những ước mơ, khát vọng được thay đổi chính mình. Nhưng tiếc rằng phần lớn những ước mơ ấy chỉ dừng lại ở suy nghĩ. Khi bắt tay vào hành động, họ dễ dàng chùn bước trước những trở ngại đầu tiên. Và rồi, họ đổ lỗi cho số phận, cho rằng mình kém may mắn, sinh ra đã phải chịu thiệt thòi, buông xuôi mọi cố gắng. Lâu dần, sự trì trệ trở thành thói quen. Họ phàn nàn nhưng không hành động. Họ mong cầu nhưng không tiến về phía trước. Cái gọi là bất hạnh trong cuộc sống, nhiều khi không phải do số phận định sẵn, mà chính là kết quả của sự thiếu nỗ lực, thiếu siêng năng mỗi ngày.
Nhưng một người phụ nữ từng nếm trải cuộc đời sẽ hiểu rằng nếu muốn đạt được điều gì có giá trị, cô ấy không thể ngồi yên đợi ai mang đến, cũng không thể dựa dẫm vào người khác. Thay vào đó, cô ấy chọn siêng năng, chọn một lối sống có kỷ luật, chọn bắt đầu từ những điều nhỏ nhất để tích lũy từng chút một. Phụ nữ siêng năng sẽ không chờ đợi. Khi đã có điều muốn làm, họ lập tức hành động. Họ hiểu rằng dù bản thân chưa đủ giỏi, nhưng sự chăm chỉ có thể lấp đầy những thiếu sót. Và chỉ cần không bỏ cuộc, một ngày nào đó họ sẽ chạm đến giấc mơ đã từng tưởng như xa vời. Họ không tìm cách nương tựa hoàn toàn vào đàn ông. Họ hiểu rằng có những nỗi đau, có những gánh nặng chỉ có thể do chính mình gánh vác. Sự độc lập không phải là khước từ yêu thương, mà là một sự trưởng thành. Chỉ khi có năng lực tự đứng vững, người phụ nữ mới có thể đồng hành cùng ai đó mà không đánh mất bản thân. Khi người phụ nữ không ngừng hoàn thiện mình, cô ấy không chỉ trở nên mạnh mẽ hơn, mà còn có thể mang lại bình yên và niềm vui cho những người xung quanh. Chính sự chăm chỉ ấy đã tạo nên một khí chất đặc biệt, không cần phô trương nhưng vẫn khiến người khác phải kính nể. 3. Giữ vững giới hạn. Từ chối mối quan hệ mập mờ, bảo vệ giá trị bản thân. Có người từng nói, trong tình yêu, phụ nữ là người cảm tính, còn đàn ông thường lý trí. Đó là lý do khi đối mặt với chia ly, đàn ông có thể buông tay rất nhanh, trong khi phụ nữ lại dễ bị níu kéo bởi cảm xúc, bởi hồi ức và bởi những hy vọng mơ hồ. Một người phụ nữ khi đã yêu thường dốc lòng dốc dạ, cho đi nhiều đến mức quên cả giới hạn. Nhưng nếu không tỉnh táo, sự chân thành đó có thể trở thành gánh nặng. Nhiều người đã tự nhốt mình trong những mối quan hệ không rõ ràng, nơi không có danh phận, không có định hướng, chỉ có những chờ đợi vô vọng. Khi một người phụ nữ thực sự yêu ai đó, cô ấy có thể bỏ qua mọi thứ, kể cả cảm xúc mập mờ của đối phương. Nhưng nếu cứ mãi bị lôi kéo bởi sự lấp lửng ấy, cô ấy sẽ ngày càng lún sâu, cuối cùng chỉ còn lại tổn thương. Trong khi đàn ông sớm quay bước, thì phụ nữ vẫn sống trong ảo tưởng chưa kịp tan. Một người phụ nữ từng trải sẽ không để bản thân rơi vào tình huống như vậy. Cô ấy hiểu rằng để bảo vệ lòng tự trọng, nhất định phải giữ vững giới hạn, phải biết rõ điều gì nên dừng, điều gì không nên tiếp tục. Mỗi người đều có điểm mấu chốt của riêng mình, và nếu đánh mất nó, cũng đồng nghĩa với việc tự từ bỏ giá trị bản thân. Giữ vững giới hạn không phải là khép kín hay khắt khe, mà là sự rõ ràng và minh bạch trong cảm xúc. Đó là khi bạn bước vào một mối quan hệ với sự hiểu biết, không cho phép mình mù quáng. Bạn biết điều gì là xứng đáng, điều gì là không. Một người phụ nữ hiểu đời sẽ không tìm kiếm sự tồn tại trong những mối quan hệ mập mờ. Cô ấy chọn yêu một cách rõ ràng, tử tế và có nguyên tắc. Và khi sống đúng với những nguyên tắc ấy, cô ấy sẽ thu hút được người xứng đáng, biết trân trọng và yêu thương cô một cách chân thành. Chỉ khi giữ vững giới hạn, không dễ dàng bị cuốn vào những mối quan hệ không rõ ràng, người phụ nữ mới thật sự làm chủ đời mình. Khi ấy, cô ấy không chỉ ngày càng tự tin, mà còn có thể vừa sống tốt cho bản thân, vừa nuôi dưỡng những kết nối tốt đẹp, trong sáng và đầy giá trị. Bạn thân mến, trên hành trình làm một người phụ nữ có giá trị, không phải ai sinh ra cũng đã mạnh mẽ, cũng đã tự tin hay đủ tỉnh táo để giữ lấy những giới hạn của riêng mình. Nhưng điều khiến một người phụ nữ trở nên đặc biệt chính là khả năng không ngừng chuyển hóa bản thân, từ sự yếu đuối đến bản lĩnh, từ mơ hồ đến rõ ràng, từ lười biếng đến siêng năng, từ lệ thuộc đến tự chủ. Sự siêng năng không chỉ là đức tính đáng quý, mà còn là chiếc đòn bẩy để người phụ nữ từng bước vượt qua số phận, tự tạo ra cơ hội cho chính mình. Còn việc giữ vững giới hạn trong các mối quan hệ chính là cách để phụ nữ bảo vệ lòng tự trọng, giữ lấy giá trị thật của bản thân và không bị cuốn theo những cảm xúc mù quáng. Một người phụ nữ thực sự trưởng thành là người biết khi nào nên tiến bước, khi nào nên dừng lại. Biết buông bỏ điều không xứng đáng và kiên trì với điều đáng được trân quý. Chính từ sự kiên định đó, cô ấy sẽ ngày càng toát ra vẻ đẹp của sự thanh cao, một vẻ đẹp không đến từ nhan sắc mà từ phẩm chất, không nằm ở ánh nhìn người khác mà ở sự an yên từ bên trong. Trong cuộc sống, có thể bạn không phải là người phụ nữ hoàn hảo nhất, nhưng nếu bạn không ngừng rèn luyện mình, trở nên siêng năng hơn mỗi ngày và biết đặt ra giới hạn để sống xứng đáng với trái tim mình, thì chắc chắn bạn sẽ trở thành người phụ nữ hạnh phúc và là người có phúc phần dài lâu nhất. Quý vị thân mến, trong cuộc sống, có những lúc sự tử tế còn giá trị hơn cả trí thông minh.
Nếu thông minh là một món quà trời ban, thì tử tế lại là một lựa chọn mà mỗi người có thể tự quyết định. Đó chính là ánh sáng tích cực tỏa ra từ tâm hồn. Tiếu Đàm Nhân Sinh mong rằng tất cả chúng ta đều hướng về những điều tốt đẹp, luôn giữ vững lòng nhân ái và đối xử chân thành với những người xung quanh. Đến đây, chương trình xin phép khép lại. Kính chúc quý vị cùng gia đình luôn bình an và hạnh phúc. Hy vọng rằng những chia sẻ hôm nay đã mang đến cho quý vị những góc nhìn hữu ích và đáng suy ngẫm. Nếu quý vị thấy video này ý nghĩa, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành cùng Tiếu Đàm Nhân Sinh. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.